Đón chào một mùa xuân mới, Ngọc Anh xin gửi đến khán giả của Vietfest TV và khán giả của Trung tâm Thúy Nga một câu thơ của Ngọc Anh viết nè. Một ngày trôi qua là một ngày yêu thương, từng mùa trôi qua là tình về muôn phương. Xin chúc quý vị một năm mới thật nhiều yêu thương và hạnh phúc. Chúc mừng năm mới.